Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Bánh mì bơ Pháp là một món hiện tại là một món xu hướng, món hot trend mà mấy bạn trẻ rất là thích. Người thì thích ăn, người thì thích làm. Phương thì cũng tò mò và mình cũng thử. Ngày xưa lúc ở Hàn Quốc thì Phương đã từng ăn cái bánh giống vị như vậy rồi, nhưng mà mình không có biết lúc đó là nó có phải là bánh mì bơ Pháp hay không. Để cái cốt bánh thật là mềm, mịn, thơm bơ thì phải có những cái bí quyết cũng như là một số kỹ năng. Hôm nay Phương sẽ dùng một cái kỹ năng của người Pháp, đó là cái cách nấu bơ nâu. Bơ nâu là một cái kỹ thuật nấu bơ mà Phương đã từng có áp dụng trong cái món bánh mì cua. Món bánh này không dành cho các bạn mới bắt đầu, tại vì cũng có những cái bước hơi rườm rà. Mình sẽ bắt đầu từ đêm hôm trước, chuẩn bị các bước làm bột cái cũng như là bước khuấy trùng bột thăng dong. Mình sẽ làm là nấu hỗn hợp bơ nâu. Nấu bơ nâu là một cái kỹ thuật nấu bơ giúp cho cái hương vị thơm, nồng, béo ngậy. Các loại bơ thì thường có chất béo trung bình khoảng 82 đến 84%. 18% là chất nước. Trong quá trình nấu bơ thì mình sẽ loại bỏ đi cái phần chất nước mà giữ lại cái phần chất béo cô đặc. Phương không có đưa công thức chi tiết là bao nhiêu, nhưng mà một cuộc bơ của Phương như vậy là khoảng 250 gram. Mình bắt lên bếp để lửa trung bình, đợi đến khi bơ tan. Các bạn nghe tiếng rất là to, nó lụp bụp, đó là cái tiếng chất nước nằm trong chất béo nó được đun sôi các bạn. Mình phải hạ lửa nha, không thôi nó văng dữ lắm. Để kiểm soát hương vị thì mình sẽ dùng bơ không muối, có nghĩa là bơ lạc. Nước trong bơ bắt đầu bay hơi thì sẽ tạo bọt. Cái bọt này là những cái chất từ ván sữa các bạn. Mình không có cần phải vớt bỏ nha, các bạn chỉ thỉnh thoảng lắc cái nồi đảo đều thôi. Sau đó bơ sẽ chuyển sang cái màu cánh gián. Lúc này là các bạn sẽ nghe cái mùi thơm ngậy lan tỏa nguyên một cái gian bếp luôn. Đến khi nào các bạn thấy ở dưới đáy nồi nó có những cái cặn nâu nâu. Đây là những cái cặn sữa. Thật ra là đối với Phương nó thơm mùi caramel. Nhưng mà không hiểu sao mà người ta nói cái mùi này là cái mùi hạt rang. Mình phải đổ liền ra một cái tô sạch nha. Và lọc lại những cái cặn bỏ đi. Phương bận phải lo chỉnh ánh sáng camera nên cái bơ này nó tiếp tục bị cháy và nó hơi đen chút. Nhưng mà không sao, dùng vẫn được, vẫn rất là ngon. Những cái cặn này thực ra là cặn sữa, chứa rất là nhiều chất thơm. Nhưng mà nếu mà để nó nằm trong đây thì nó rất là mất thẩm mỹ. Khi các bạn kinh doanh thì khách hàng sẽ nghĩ là bụi bẩn. Từ 250 gram mình thu được khoảng 190 đến 200 gram. Đây là trạng thái khi nó nguội về nhiệt độ phòng. Bây giờ mình cất vào trong tủ lạnh. Tiếp theo là mình sẽ qua công đoạn chuẩn bị thăng dong. Thăng dong là một cái bước khuấy trùng bột Phương đã có áp dụng trong nhiều cái món bánh ngọt như là bánh mì hoa cúc, bánh mì sandwich để tạo thêm cái độ mịn mượt. Phương tóm tắt nhanh nha. 10 gram bột mì mình cho vào 50 gram nước, khuấy trên bếp, lửa trung bình đến khi hỗn hợp sệt như vậy. Không phải nó hơi đặc là bắt xuống liền nha. Các bạn phải tiếp tục xay đến khi nào hỗn hợp đạt được khoảng trên 80 độ C. Tốt nhất là khoảng 84-85 nếu các bạn có nhiệt kế. Cho ra chén và mình đậy nguội rồi cất tủ lạnh. Tiếp theo là bước trộn bột cái. Bột cái hôm nay Phương dùng tỷ lệ là 60% nước hydration. Phương cho 75 gram bột mì. Phương dùng bột mì có độ dai cao số 13, protein 13% đó các bạn. Cho vào 45 gram nước. Phương dùng nước mát. 1 gram men nở khô hoặc các bạn dùng men tươi như Phương là 3 gram. Trộn đều, không cần nhồi quá mịn. Mình sẽ cho vào trong tủ lạnh và kết thúc cái công đoạn chuẩn bị 3 nguyên liệu cho cái món bánh mì bơ Pháp hôm nay. Trộn xong thì có thể là mình để nghỉ khoảng chừng 10 phút rồi mình cất vào trong tủ lạnh. Nhưng mà thường thì các bạn sẽ quên nên mình phải vặn đồng hồ. Không thì cất liền vào trong tủ lạnh luôn cũng được. Các bạn cứ để qua đêm. Nhiệt độ tủ lạnh khoảng 5 đến 6 độ C nha. Trong phần bột chính mình sẽ có thêm một lượng men, nên nếu mà các bạn ủ có hơi lố chút xíu vẫn không sao. Mục đích của ủ bột cái là mình sẽ tạo cái hương thơm, cung cấp thêm axit lactic. Mình cho bột cái vào cái tô nhồi bột. Tiếp theo là thằng dong. Thằng dong nếu mà các bạn làm xong mà chưa có thời gian làm liền nhiều bạn hay hỏi, các bạn có thể để ở trong tủ lạnh 3 ngày. Phương đánh tan một cái trứng
Trọng lượng trứng không vỏ là 50 gram, mình chỉ dùng 30 gram vào công thức. 20 gram Phương sẽ để dành để lát nữa mình phết lên bề mặt bột trước khi mang đi nướng. Thêm độ thơm béo thì Phương dùng 15 gram whipping cream. Kem tươi, ở Đức gọi là Schlagsahne các bạn. Đường thì mình dùng 45 gram đến 50 gram. Bạn có thể tăng nếu thích ngọt hơn. Tiếp theo là Phương dùng nước đá lạnh 80 gram. 10 gram bột sữa. Phương không có dùng nước mà cũng không có dùng sữa. Bột sữa có tác dụng cung cấp thêm protein. Bột bánh nó sẽ có cái độ thơm béo và nó dai hơn. 3 gram men khô, còn ở đây thì Phương dùng 9 gram men tươi. 3 gram muối. Bột mì protein 13%, 215 gram. 10 gram đường bắp corn syrup hoặc là các bạn dùng mật ong cũng được. Đây là nguyên liệu giúp cho bánh giữ thêm độ ẩm và có độ mềm mượt, chứ không phải là chỉ tạo độ ngọt không đâu. Hôm nay mình sẽ dùng máy để nhồi. Trước tiên mình nhồi tốc độ thấp. Bơ thì các bạn có thể dùng cái phần bơ nâu mình đã chuẩn bị 40 gram. Còn nếu mà không dùng bơ nâu thì bạn dùng bơ lạc bình thường là 50 gram. Khi hỗn hợp nó có chất lỏng lạnh thì bột quấn quanh trục rất là nhanh. Một số bạn sẽ hiểu lầm là bột bị khô nên vội vàng cho thêm nước. Các bạn phải kiên trì nhồi, một lúc sau bột ngậm nước thì nó sẽ tự mềm ra. Nên các bạn kiên nhẫn, cái độ mềm của công thức này là rất là chuẩn. Nó không có khô mà cũng không có quá nhão. Nhiệt độ bột nhồi không nên nóng hơn 24 độ C. Sau khi bột đã tương đối dẻo khoảng 70% rồi các bạn, là thời gian nhồi khoảng chừng là 12 phút, thì các bạn sẽ từ từ cho bơ vào đây. Bột nhồi đạt tương đối thì cho bơ nó sẽ ngấm bơ rất là nhanh mà nó sẽ không bị rã ra. Các bạn cho bơ quá sớm thì cái thời gian nhồi nó lại bị giãn ra và gluten hoàn toàn bị hư kết cấu. Bạn có thể dùng bơ mềm nhưng mà nó phải còn lạnh nha. Phương cho chút xíu bơ xịt lên bàn, sau đó mình cho bột ra bàn. Mình thấy độ dai của bột như vậy là hứa hẹn là bánh sẽ nở rất là tốt. Sau khi cho bột nhồi đến tận bây giờ thì nhiệt độ nó sẽ khoảng 26 độ C. Bột tạo màng dai, nó không có dễ bị rách. Bây giờ Phương không có ủ mà mình chỉ cho bột nghỉ khoảng chừng 10 đến 15 phút thôi nha. Do là mình có dùng bột cái nên mình sẽ bỏ qua cái công đoạn ủ một. Phương chia bột làm 6 phần bằng nhau, mỗi viên bột sẽ khoảng 100 gram. Mình đừng có dùng thêm bột khô để làm bột áo nha. Nếu mà công đoạn này bạn thấy bột nhão, cầm trên tay nó dính và nó rách thì nó đã sai từ cái công đoạn bột nhồi, hoặc có thể là cái loại bột bạn sử dụng nó không có khả năng hút nước tốt. Bột rất là mịn, cầm trên tay mân mê, cảm giác rất là thích. Vê tròn từng viên bột để cho nó nghỉ khoảng chừng 10 đến 15 phút tiếp tục. Đây bằng bọc thực phẩm lại nha, để bột không bị khô. Phương dùng bột mì của Ý hiệu Kabuto. Các bạn ở Việt Nam dùng các loại bột mì của Việt Nam thì Phương nghĩ là các bạn phải giảm lượng nước, thay vì 80 còn 70. Còn các bạn ở Đức thì thường hay hỏi Phương, loại bột này mình mua trên Amazon, chứ các siêu thị Đức thì không có bán bột protein cao 13%, mà là tối đa khoảng 11 đến 11.5 mà. Bạn nào đã từng làm bánh mì Việt Nam thì sẽ quen thuộc với cái thao tác tạo hình. Mình sẽ có thể là dùng cái cây cán bột dài ra, hoặc các bạn dùng cái cách quăng bột như Phương vừa mới làm, cho nó dài ra khoảng hơn một gang tay một chút xíu. Sau đó mình cuộn chặt bột lại thành một cái viên bột hình con thoi. Phương làm lại cho các bạn xem nha. Phần đế thì phần mép thì mình sẽ làm cho nó mỏng mỏng, cuộn nó lại. Có một lần Phương làm thì cũng có cho tí xíu bơ vào bên trong, nhưng mà Phương thấy cũng không cần thiết, vì khi có bơ bên trong, độ nở bung cánh của nó sẽ giảm. Nếu mà các bạn muốn tạo hình mà bánh mì giống như là bánh mì cóc thì sau đó mình lại cán dài và cuộn lại một lần nữa. Sau khi tạo hình mình cho lên mâm, đậy khăn. Bây giờ mình ủ kết thúc đến khi bột nở gấp đôi. Thời gian sẽ khoảng là 45 đến 50 phút, tùy nhiệt độ nơi các bạn ở. Các bạn phải quan sát và xem cái độ nở nha. Cái phần bơ nâu này Phương sẽ trích ra 100 gram
Cho vào đây là 50 gram sữa đặc có đường. Đây là biến tấu của Phương, các bạn có thể làm theo cái phần sốt bơ này rất là ngon. Tí xíu muối nếu các bạn thích. Trộn đều. Bơ nâu nó sẽ rất là cứng khi các bạn vừa lấy trong tủ lạnh ra. Mình để khoảng chừng 5 phút nhiệt độ phòng là nó sẽ mềm mà. Thì các bạn phải canh cái độ dẻo chuẩn nhất để mình có thể cho vào túi bắt kem. Đừng để bơ nóng chảy, thì trước khi nướng bơ đã chảy tè le rồi. Khi lấy ra khỏi tủ lạnh thì nó có hơi cứng, mình dùng tay massage nó chút xíu là nó mềm mà. Bây giờ bột đã nở chuẩn, Phương sẽ phết 20 gram trứng gà hồi nãy mình có chừa lại đó. Mình đánh tan và phết lên bề mặt bánh để tạo thêm cái độ bóng bẩy và màu sắc được đẹp hơn sau khi bánh được nướng chín. Bây giờ Phương rắc đường. Mình cho đường qua một cái rây và mình rắc cho nó đều hơn là mình rắc thẳng bằng tay. Sau khi mình phết trứng, mình đợi khoảng chừng 5 phút thì mình mới rắc đường nha. Khi mà bánh còn đang quá ướt, bạn rắc đường thì cái đường nó bị tuột xuống trong lúc nướng hết trơn à. Dùng cái lưỡi lam mình rạch một đường 45 độ cũng được, mà các bạn dựng thẳng 90 độ cũng được. Không có quan trọng đối với cái dòng bánh này. Bóp cái phần sốt bơ lên đây. Mình nướng nhiệt độ 180 độ trong vòng 15 đến 17 phút. 2 phút cuối mình sẽ mở quạt nếu mà lò các bạn có chức năng mở quạt. Bánh vừa ra khỏi lò thì mình phết thêm một lớp bơ để tạo độ thơm và độ bóng bẩy. Thời gian làm nóng lò thường là 10 đến 15 phút nên bánh nở đủ trước khi mình rắc đường, thoa trứng và cho sốt là lò đã được làm nóng sẵn sàng nha. Phương để bánh ở trên cái mâm khi nó còn nóng để nó hút ngược cái lượng bơ vào trong bánh. Sau đó mình sẽ để lên cái vỉ nướng như vậy để cho bánh được ráo và khô. Phương phải công nhận là cái phương pháp này bánh rất là ngon. Phương chia sẻ để các bạn nào ở nhà nếu các bạn muốn tự vào bếp và làm những chiếc bánh ngon cho gia đình. Còn các bạn kinh doanh thì chắc là sẽ không có lời. Tại vì cái lượng bơ, nếu các bạn nấu bơ nâu thì nó đã bị hao hụt một phần. Việc này nó sẽ đẩy cái cost, cái phí cái nguyên liệu của mình lên. Có một lần Phương làm, Phương thử với lại cái phương pháp Yudan chứ không phải là thằng dông. Không biết các bạn nhìn trên màn hình có thấy không, nhưng mà Phương thấy rằng cái phương pháp thằng dông nó ngon hơn, kết cấu bánh Phương ưng ý hơn. YouTube hiện đang có một cái chức năng mới khi các bạn thấy cái video này giúp ích cho mình rất là nhiều, và mình có thể bấm nút like. Sau khi bấm nút like nó sẽ hiện ra một cái nút hype. Đây là một cái nút mà YouTube sẽ xác nhận một lần nữa là video hữu ích và sẽ tiếp tục lan tỏa đến nhiều người. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.